Hôm nay công ty phụ tùng ô tô nhập Mỹ nhập khẩu về Việt Nam bộ nắp dàn cò cho dòng xe VW phiên bản VW X6. Bộ nắp dàn cò là sản phẩm chính hãng được công ty phụ tùng ô tô nhập Mỹ nhập khẩu trực tiếp từ Đức và được sản xuất tại Đức theo tiêu chuẩn của VW. Bộ nắp dàn cò sẽ bao gồm phần thân nắp, dàn cò, phần ron. Phần nắp dàn cò và phần van tách nhớt. Van tách nhớt nằm trong đây, phần hơi và phần van tách nhớt. Logo BM. Quý khách hàng có nhu cầu về các sản phẩm phụ tùng cho các dòng xe nhập Mỹ cũng như các dòng xe nhập châu Âu, vui lòng liên lạc công ty phụ tùng ô tô nhập Mỹ chúng tôi để được tư vấn về giá cả cũng như các giải pháp về phụ tùng với giá cả và chất lượng tốt nhất.